Trong video hôm nay, anh em sẽ thấy một loạt tình huống mà chỉ cần nhìn thoáng qua cũng biết, chỉ cần thiếu một giây quan sát là mọi chuyện đã có thể rẽ theo hướng không ai muốn. Mỗi đoạn clip đều ghi lại những khoảnh khắc rất đời thường, nhưng chính những điều nhỏ ấy lại tạo ra nguy hiểm mà nhiều người không ngờ tới. Anh em xem kỹ từng tình huống để hiểu nguyên nhân xảy ra sự cố, và nếu thấy nội dung hữu ích, hãy để lại một lượt thích, đăng ký kênh và bình luận phía dưới để chúng ta cùng nhau phân tích thêm. Xem lại tình huống mới thấy bất ngờ thật. Chiếc ô tô đỏ đang lăn bánh rất bình thường thì bất ngờ cán đúng một hòn đá nhỏ sát mép đường. Viên đá bật lên, đổi hướng chỉ trong chớp mắt rồi lao thẳng vào kính nhà dân bên cạnh, nghe tiếng vỡ mà giật mình. Điều đáng nói là tài xế không hề nhận ra phía trước có vật cứng có thể gây nguy hiểm. Những khoảnh khắc tưởng nhẹ như vậy nhiều khi lại nhắc người ta phải chú ý hơn mỗi khi đi qua khu dân cư đông đúc. Khi cửa kính vỡ vụn, chủ nhà tá hỏa chạy ra, còn tài xế thì vẫn chưa hiểu chuyện gì xảy ra. Dù không cố ý, chiếc xe vẫn là nguyên nhân tạo ra lực khiến hòn đá văng đi. Tranh cãi đúng sai lúc này thường xoay quanh mức độ cẩn trọng khi điều khiển xe ở đoạn đường có nhiều sỏi đá. Nếu giữ tốc độ ổn định, tránh đi sát mép đường và quan sát mặt đường kỹ hơn, có lẽ tình huống này đã không trở thành một câu chuyện khiến người xem phải bàn tán như bây giờ. Khoảnh khắc va chạm xảy ra khiến anh em xem lại cũng phải giật mình. Chiếc xe tải đang rẽ lên vỉa hè, tưởng như đơn giản, nhưng tài xế lại không nhìn gương để thấy chiếc xe phía sau đang chạy thẳng tới. Cả hai chỉ lệch nhau một nhịp là dính cú va quệt khá mạnh. Điều nguy hiểm nằm ở chỗ xe tải đổi hướng quá sát đầu xe sau, khiến người ta hiểu rằng chỉ cần thiếu một ánh nhìn lại, tình hình đã khó lường hơn rất nhiều. Sau cú chạm, chiếc xe phía sau gần như không kịp trở tay, còn xe tải thì cũng đứng hình vài giây vì không nghĩ mình vừa cắt đầu người ta. Trong trường hợp này, sai chủ yếu rơi vào xe tải vì đổi hướng mà không quan sát kỹ phía sau, còn xe đi thẳng vốn đang theo đúng đường. Nếu lúc đó tài xế chịu chậm lại nửa nhịp và soi gương kỹ hơn, có lẽ cả hai đã thoát được cú va chạm khiến bao người xem phải bàn tán dưới phần bình luận. Trên cao tốc, hai chiếc xe tải lao đi song song như đang bước vào cuộc hơn thua kỳ lạ khiến anh em xem lại cũng thấy căng thẳng. Chiếc phía trước liên tục tạt ngang, chèn ép xe có gắn camera dù khoảng cách giữa hai xe chỉ cần lệch nhẹ là đủ xảy ra va chạm lớn. Nguy hiểm nhất là việc ép số như vậy diễn ra ở tốc độ cao, nơi chỉ cần một cú đánh lái gấp cũng đủ khiến cả hai xe mất kiểm soát, để lại hậu quả chẳng ai muốn chứng kiến. Chiếc xe gắn cam cố vượt lên cho yên chuyện, nhưng tài xế xe kia vẫn không chịu buông, tiếp tục lao tới, vượt lên rồi ép ngược lại như để chứng minh điều gì đó. Cách xử lý thiếu bình tĩnh ấy khiến mọi thứ trở nên hỗn loạn, bởi trên cao tốc, chỉ một hành động bốc đồng cũng đủ kéo theo nhiều xe khác vào nguy hiểm. Nếu một trong hai chịu nhường một nhịp và giữ đầu óc tỉnh táo hơn, đoạn đường thẳng tắp này đã không biến thành màn ganh đua khiến cộng đồng xem phải tranh luận ầm ĩ. Vừa lướt tới khung hình đầu tiên là tôi sững lại luôn anh em ạ. Chiếc xe tải trong sân bỗng trôi đi như tự sống dậy. Có khả năng lúc tài xế rời xe đã quên kéo phanh tay, nên chiếc xe lao thẳng vào tường cổng, phá một mảng lớn rồi rớt nhào xuống ruộng. Nhìn cảnh xe chối đầu dưới đó mới thấy chỉ một thao tác nhỏ bị bỏ qua cũng đủ biến phúc nghỉ ngơi thành pha hú vía mà ai xem xong cũng phải nhớ mãi. Đang xem tới khúc này là tôi phải tua chậm lại cho anh em nhìn rõ. Phía trước là một chị đi xe máy bật 11 nhan phải rất rõ ràng, tưởng đâu chuẩn bị tấp vào lề. Nhưng ngay khoảnh khắc xe sau vừa giảm ga thì chị ấy bất ngờ bẻ lái sang trái, tạo một cú ngoặt khó hiểu đến mức ai chạy phía sau cũng dễ đứng tim. Chỉ cần lệch nhau nửa giây thôi là thành va chạm ngay, nhìn mà thấy cái sự chủ quan đôi khi lại khiến người ta nhớ rất lâu. Khi xe chị ấy cựa ngược hướng tín hiệu, khoảng cách giữa hai xe thu hẹp cực nhanh, ai xử lý chậm một nhịp là chỉ còn biết phanh gấp. Lỗi rõ ràng thuộc về việc 11 nhan một đằng nhưng rẽ một nẻo, khiến người phía sau không thể đoán được ý định. Cảnh này chứng minh chỉ một thao tác sai cũng dễ khiến người vô tội gặp nguy, và những cú giật mình như thế luôn nhắc anh em xem xong phải tự hiểu điều gì cần làm để tránh lặp lại khoảnh khắc thót tim này. Vừa mở đoạn cam ra là tôi thấy ngay cảnh chiếc xe phía trước đứng khựng lại giữa cao tốc, không bật cảnh báo gì khiến ai chạy sau cũng dễ giật mình. Xe container gắn cam đang lao tới mà khoảng cách không còn nhiều, chỉ cần tài xế chậm nửa nhịp thôi là đuôi chiếc xe dừng kia đã thành tâm điểm cú va chạm rồi. Nhìn cái cảnh hai xe sát nhau như vậy mới thấy trên cao tốc chỉ một khoảnh khắc bất ngờ cũng khiến tim người đi đường đập đạch vài nhịp. Rất may tài xế container phản xạ nhanh, ra phanh kịp thời nên xe chỉ lắc nhẹ chứ không lao thẳng vào đuôi xe dừng đột ngột kia. Tình huống này cho thấy rõ việc dừng xe không đúng chỗ dễ kéo theo chuỗi nguy hiểm cho tất cả phương tiện phía sau, nhất là khi chạy tốc độ cao mà chỉ cần thiếu tập trung một chút là không ai kịp trở tay. Nghĩ tới khoảng cách suýt chạm ấy, anh em cũng hiểu có những điều từng nhỏ nhưng lại đủ để ai bước chân lên cao tốc phải tự nhắc nhau giữ bình tĩnh từng giây. Xem đến đoạn này là tôi phải nín thở luôn anh em ạ. Chiếc xe khách phía trước bất ngờ lao sang phải rồi chui hẳn vào làn khẩn cấp để vượt lên, mặc kệ các xe đang giữ đúng làn trên cao tốc. Cách chạy kiểu này rất nguy hiểm vì làn khẩn cấp vốn để xử lý sự cố chứ không phải để tranh vượt. Nhất là khi xe tải bên cạnh đang chạy ổn định mà bị xe khách ép sát như vậy thì chỉ cần lệch tay một chút thôi là cả hai xe đã vướng vào nhau rồi, cảnh tượng chắc anh em không muốn thấy đâu. Sau khi vượt bằng làn khẩn cấp, xe khách còn lách ngược trở lại vào làn chính khiến xe tải phải giảm tốc đột ngột để tránh va chạm. Nhìn kiểu thiếu kiềm chế như vậy mới thấy lỗi không nằm ở tốc độ mà nằm ở ý thức, bởi chỉ cần tài xế phía sau phản ứng chậm một nhịp là hậu quả đã khác. Khoảnh khắc ấy làm tôi chợt hiểu trên cao tốc không phải nơi để thử liều, và khi mỗi người giữ đúng làn của mình thì những pha thót tim như thế chắc chẳng cần xảy ra nữa.
Vừa xem tới đoạn này là tôi phải tua chậm lại cho anh em thấy rõ. Chiếc xe Ben phía trước đang lùi từng chút một nhưng tài xế hình như không kiểm tra kỹ phía sau, để rồi phần đuôi xe chạm thẳng vào đầu chiếc xe đang đứng. Va chạm không lớn nhưng đủ để hai bên phải dừng lại nói chuyện, và đủ để ai xem cũng hiểu chỉ một khoảnh khắc lùi xe không quan sát thôi đã khiến mọi thứ rắc rối hơn nhiều, khiến anh em tự nhắc mình mỗi khi cầm lái cũng nên cẩn thận hơn ở những lúc tưởng chừng đơn giản nhất. Xem tới cảnh này là tôi phải nín thở luôn anh em ạ. Chiếc xe ba gác chất đầy dưa hấu phía sau đang cố leo dốc, nhưng vì hàng quá nặng nên đầu xe bị nhấc bổng lên, rồi cả phương tiện bắt đầu trôi ngược về phía sau. Chỉ cần thêm một chút nữa thôi là xe đã trượt xuống mương bên cạnh, hậu quả chắc không ai dám nghĩ tiếp. Nhìn cảnh ấy mới thấy việc chất hàng quá tải không chỉ làm xe mất thăng bằng mà còn khiến mọi chuyển động nhỏ cũng trở thành pha thót tim khó lường. Rất may là người phụ nữ đứng gần đó đã phản ứng cực nhanh, lao tới giữ lại tay lái đúng khoảnh khắc chiếc xe chuẩn bị tuột xuống dốc. Nếu chậm vài giây thôi, nguyên xe dưa hấu có thể đã lật nhào xuống đường hoặc rơi thẳng xuống mương nước bên cạnh. Khoảnh khắc đầu xe chồm lên như muốn bật ngược ra sau khiến ai xem cũng lạnh sống lưng. Và qua đó anh em tự hiểu có những việc tưởng nhỏ nhưng chỉ cần chủ quan một chút thôi là đủ đẩy tất cả vào tình huống chẳng ai muốn trải qua. Xem đến đoạn này là tôi thật sự giật mình. Ngay giữa ngã tư đèn xanh đèn đỏ mà một người đàn ông lại cầm búa đập vào kính chiếc ô tô màu đen. Không rõ trước đó họ đã va chạm hay tranh cãi gì, nhưng hành động nóng nảy như vậy giữa dòng xe cộ đông đúc vừa nguy hiểm cho người trong xe, vừa khiến những phương tiện xung quanh hoảng sợ. Chỉ cần thêm một phút mất kiểm soát thôi là sự việc đã đi xa hơn, để rồi ai chứng kiến cũng tự hiểu có những lúc bình tĩnh lại mới là cách tránh rắc rối tốt nhất. Đoạn đường đang kẹt cứng, xe ô tô và xe máy nối đuôi nhau chờ nhích từng chút thì bất ngờ xuất hiện một người phụ nữ chạy xe máy với cách hành xử khiến ai cũng ngỡ ngàng. Cứ gặp xe nào mở gương là chị ấy lại đưa tay cụp vào, không rõ vì bức xúc điều gì hay chỉ làm theo cảm xúc nhất thời. Hành động tưởng nhỏ nhưng lại rất nguy hiểm vì gương chiếu hậu là thứ giúp tài xế quan sát, chỉ cần bị cụp bất ngờ trong lúc chuẩn bị di chuyển là có thể gây ra pha va chạm mà chẳng ai muốn dính vào. Chị ấy cứ thế chạy dọc hàng xe, cặp gương nào mở là cụp, khiến nhiều tài xế không kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra. Trong tình cảnh kẹt xe, ai cũng mệt mỏi mà chỉ cần thêm một hành động thiếu kiểm soát là bầu không khí dễ trở nên căng thẳng, thậm chí gây xung đột không đáng có. Nhìn cảnh này anh em mới thấy, giữa đường đông chật chội, giữ bình tĩnh và tôn trọng nhau một chút thôi cũng giúp tránh được nhiều chuyện phiền phức mà đôi khi chỉ chậm vài giây suy nghĩ là thành rắc rối lớn. Xem tới đoạn này là tôi phải dừng lại nhìn kỹ anh em ạ. Chiếc xe cảnh sát giao thông đang lùi thì bất ngờ đuôi xe va thẳng vào cột điện phía sau. Cú chạm không lớn nhưng vẫn đủ tóe lên chút tia lửa, chứng tỏ tài xế lúc đó có lẽ chưa quan sát hết khoảng trống. Trên đường, dù là bất kỳ ai cầm lái, chỉ cần thiếu một cái liếc gương hay đánh giá sai khoảng cách là chuyện đơn giản cũng thành tình huống khó xử, để rồi ai xem cũng tự rút ra thứ quan trọng vào những lúc tưởng chừng nhỏ nhặt nhất. Xem lại khung hình này mới thấy tình huống xảy ra nhanh thật anh em ạ. Cả người đàn ông và người phụ nữ đều cùng rẽ vào một đoạn đường, nhưng ai cũng chỉ chú ý hướng của mình mà quên quan sát bên còn lại. Thế là hai xe chạm vào nhau ngay đúng điểm giao, không mạnh nhưng đủ làm cả hai giật mình giữa dòng xe đông. Những va chạm kiểu này thường bắt nguồn từ khoảnh khắc thiếu để ý, và nhìn cảnh này anh em cũng hiểu rằng có lúc chỉ cần thêm một cái liếc nhìn thôi là tránh được cả một cú húc mệt người. Xem tới cảnh này mà tôi vừa buồn cười vừa thắc mắc luôn anh em à. Chiếc ô tô màu đen không hiểu vì lý do gì lại phi thẳng lên giải phân cách giữa hai làn đường như đang tìm chỗ đậu riêng cho mình. Đoạn này vốn không dành cho xe chạy nên chỉ cần lệch tay lái hoặc mất kiểm soát chút thôi là xe đã có thể lật ngang hoặc trượt sang làn bên cạnh gây nguy hiểm cho người khác. Nhìn cảnh này nhiều người chế thành meme cũng đúng, nhưng đằng sau tiếng cười vẫn là lời nhắc rằng đôi khi chỉ một pha xử lý vội vàng trên đường cũng đủ biến chuyện nhỏ thành cú thót tim mà ai gặp rồi cũng phải nhớ. Xem tới đoạn này là tôi hiểu ngay vì sao tình huống trở nên nguy hiểm như vậy anh em ạ. Phía trước cao tốc phủ đầy khói bụi khiến tầm nhìn bị che gần như hoàn toàn. Xe cộ chạy nhanh mà bị mờ mắt như thế thì chỉ cần chậm một nhịp là không biết chuyện gì ở phía trước. Thế nhưng chiếc xe gắn cam vẫn quyết định tăng tốc vượt lên dù không thể nhìn rõ đường. Một pha xử lý khá liều trong điều kiện mà ai chạy cao tốc cũng biết chỉ cần mất cảnh giác vài giây là mọi thứ có thể đổi khác. Vừa vượt được vài mét thì xe gắn cam đột một gặp chiếc xe đang dừng sát lề bên trong, và vì bị che tầm nhìn nên tài xế gần như không kịp phản ứng, dẫn đến va chạm. Cú đâm không quá mạnh nhưng đủ để hiểu rằng chủ quan trong sương khói trên cao tốc là sai lầm rất dễ phải trả giá. Nhìn lại cảnh hai xe dính vào nhau giữa làn đường mờ mịt ấy, anh em cũng thấy đôi lúc không phải tốc độ hay kỹ năng lái quyết định, mà chính sự chậm lại một chút mới giúp tránh khỏi những cú chạm khó nói thành lời. Xem lại khung hình này là anh em hiểu ngay vì sao mọi chuyện xảy ra nhanh đến vậy. Chiếc xe phía trước bất ngờ phanh gấp, nhưng xe gắn cam lại chạy quá sát nên gần như không có khoảng trống để xử lý. Tài xế còn hơi mất tập trung, đến lúc nhìn thấy tình huống thì khoảng cách giữa hai xe đã bị rút ngắn quá mức, khiến cú đâm là điều khó tránh khỏi. Trên đường đông, chỉ một nhịp chậm phản ứng thôi là mọi thứ đổi hướng ngay lập tức, đủ làm ai xem cũng thót tim. Sau cú va chạm trực diện, có thể thấy lỗi chính đến từ việc không giữ khoảng cách an toàn và không làm chủ tốc độ, nhất là khi chạy phía sau xe khác trên cao tốc. Nếu tài xế tạo một khoảng hở lớn hơn thì dù xe trước có phanh đột ngột, anh em cũng có thêm vài giây quý giá để xử lý. Những sự cố như thế này cho thấy lái xe không chỉ là chuyện nhấn ga hay giạp phanh, mà còn là chuyện biết chừa cho mình một khoảng thở để tránh những cú chạm bất ngờ khiến người trong cuộc nhớ mãi.
Những tình huống vừa rồi cho thấy trên đường, mọi chuyện có thể thay đổi chỉ trong một khoảnh khắc rất nhỏ. Điều quan trọng không chỉ là kỹ năng lái xe, mà còn là sự bình tĩnh và quan sát liên tục ở từng giây. Hy vọng những đoạn clip này giúp anh em nhìn rõ hơn những rủi ro thường gặp để chủ động tránh khi ra đường. Nếu anh em thấy video hữu ích, đừng quên nhấn thích, đăng ký kênh và để lại bình luận bên dưới. Hẹn gặp lại anh em ở những video tiếp theo.